Phát triển và phát hành bởi Tiny Build, ra mắt lần đầu vào 15 tháng 8 2011 và được nâng cấp vào 17 tháng 7 năm 2015. No Time to Explain không mang cấu hình khủng nhưng vẫn đem lại trải nghiệm thích thú và đánh giá tích cực. Tuy đến nay trò chơi đã không còn được đánh giá và gần như bị lãng quên, nhưng cốt truyện thật sự đằng sau trò chơi vẫn là thứ mà sự tò mò của các fan game trung thành đang tìm kiếm. Với các tình tiết nhanh chóng, hài hước có phần vô lý và khó hiểu, không gian và thời gian thay đổi liên tục khiến não của chúng ta chưa kịp định hình mình đang ở đâu thì đã bị đem đến một nơi khác. Trước khi đi vào phần tóm tắt nội dung của trò chơi, mình sẽ lưu ý cho các bạn trước là tóm tắt nội dung chỉ là tóm tắt lại những sự kiện chính đã xảy ra trong trò chơi. Và khi các bạn đã nắm sơ nội dung thì sau đó chúng ta sẽ đến với phần phân tích. Tại sao mình lại lưu ý điều này? Vì đơn giản đây là một tựa game có tình tiết rất nhanh, phức tạp và khó nắm bắt. Nên hãy tập trung thật kỹ. Đừng cố gắng suy nghĩ nhiều về trò chơi này. Đây là trò chơi mà theo mình, tuy mang nội dung có vẻ không liên quan, nhưng lại áp dụng những lý thuyết thời gian rất phức tạp. Bối cảnh trò chơi xảy ra tại trái đất của một vũ trụ không xác định. Nhân vật mà chúng ta điều khiển là Bob. Bob là cái tên mình tự đặt cho cậu ta. Khi Bob đang quẩy trong nhà, thì bức tường đối diện phát nổ. Một người mặc áo đỏ cầm súng nhảy vào nhà. Anh ta tự nhận mình chính là Bob đến từ tương lai và yêu cầu Bob đi theo. Đột nhiên từ phía sau, một con quái vật cua bắt mất Bob tương lai và Bob quyết định cầm súng lên để giải cứu. Bob đi theo con quái vật vào cổng không gian và di chuyển đến các khu vực kỳ lạ. Lần theo con quái vật, Bob đến được một nơi giống trái đất nhưng nó đã bị xâm chiếm bởi các quái vật ngoài hành tinh. Con quái vật đã trốn lên một chiếc tàu bay và Bob đã sử dụng khẩu súng laser để phá hủy động cơ của con tàu. Con tàu rơi xuống và quái vật xuất hiện. Bob đã chiến đấu và phá hủy nó, đồng thời cũng nhận được thông điệp từ Bob tương lai rằng cậu phải cứu lấy tương lai. Bob đồng ý và nhảy tiếp vào cổng không gian, nhưng lúc này cậu lại đến một vũ trụ khác. Ở vũ trụ này, Bob tương lai mặc áo xanh dương và bị bắt bởi một quái vật cá mập. Bất ngờ Bob bị một chiếc xe đâm phải và rơi xuống vực. Trên chiếc xe bước ra là một Bob khác cũng đang tìm cách giải cứu Bob tương lai. Đó chính là Bob nổi tiếng, với vũ khí là một khẩu shotgun. Bob khi rơi xuống vực thì lại rơi vào cổng không gian đưa cậu tiếp tục hành trình giải cứu Bob tương lai. Bob chiến đấu với con quái vật và cuối cùng quái vật này cũng bỏ trốn lên chiếc tàu bay. Bob bị con tàu hút lên và cậu đã tìm đường đến được lõi năng lượng của con tàu và phá hủy nó. Khi mọi thứ dần sụp đổ, Bob tương lai xuất hiện, nhưng ngay sau đó Bob máy móc cũng đến và giải cứu Bob lẫn Bob tương lai. Ở bên ngoài, một Bob khác đang chiến đấu với con quái vật cua. Trở lại với Bob và Bob tương lai. Sau khi được Bob máy móc cứu, họ du hành đến một vũ trụ máy móc. Tại đây, Bob tương lai lại bị bắt bởi một con quái vật khủng long máy. Với sự hỗ trợ của Bob máy móc, Bob đã vượt qua những con robot và đến được ổ của quái vật, cũng là nơi Bob tương lai đang bị bắt giữ. Nói chuyện một lúc thì con khủng long máy trở lại tổ, khiến Bob trượt chân ngã xuống hang sâu. Bob tìm cách rời khỏi hang và cậu đã đụng độ với một quái vật chuột chuỗi máy khoan. Chiến đấu và tiêu diệt xong con chuột chuỗi, Bob thấy một đường hầm bí mật và cậu đã vô tình kích hoạt thứ gì đó. Không gian trở nên biến đổi và từ trong cỗ máy, một Bob khác xuất hiện, tự giới thiệu rằng hắn cũng chính là Bob tương lai, nhưng là tương lai độc ác. Và với một cú đấm, Bob độc ác đã hạ gục Bob và nhốt cậu trong một nhà tù tại đó. Bob cố gắng trốn thoát và may mắn gặp được Bob tương lai và Bob máy móc. Họ đã đưa Bob trở lại ngôi nhà và Bob tương lai đã rất tức giận vì nhận ra chính Bob là người đã thả Bob độc ác và hắn sẽ đưa những con quái vật robot đến để giết tất cả Bob ở những vũ trụ khác. Đột nhiên, bức tường phát nổ và một Bob tương lai khác mặc đồ xanh lá nhảy vào rồi bị bắt đi. Bob tương lai và Bob máy móc đuổi theo. Trở lại căn nhà, Bob tương lai đến thông báo một tin xấu rằng Bob đã bị tiểu đường trước khi tất cả mọi chuyện xảy ra. Vì vậy, Bob phải quay ngược thời gian lại quá khứ xa hơn, thu nhỏ và chui vào cơ thể của chính mình ở quá khứ để tự chữa trị. Bên trong cơ thể của chính mình tại khu vực tim, Bob tiếp tục gặp Bob độc ác. Cuối cùng thì hắn vẫn trốn thoát được. Bob sau cuộc chiến với Bob độc ác tại cơ thể của chính mình đã dịch chuyển đến căn nhà nơi có tất cả các Bob đang tập hợp ở đó. Họ bàn với nhau thực hiện một kế hoạch để có thể đột nhập vào tòa lâu đài của Bob độc ác. Bob và Bob nổi tiếng sẽ đi vào máy nhân bản để tạo ra một Bob có thể sử dụng được cả hai loại súng laser và shotgun. Ta sẽ gọi Bob này là Bob hợp thể. Tại hang ổ của mình, Bob độc ác đang thực hiện một âm mưu đen tối. Hắn đang cố gắng nhân bản chính mình để tạo ra một đội quân riêng, nhưng hắn đã thất bại và tạo ra Bob biến dị. Bob hợp thể sau khi được tạo ra thì thực hiện nhiệm vụ đột nhập vào tòa lâu đài của Bob độc ác nhằm ngăn chặn hắn. Cả hai đã đánh nhau dữ dội và cuộc chiến này diễn ra liên tục tại các vũ trụ khác nhau và cả những thời điểm khác nhau. Trong lúc cuộc chiến diễn ra, họ vô tình trở lại quá khứ nơi mọi thứ bắt đầu. Bob độc ác đã giết Bob tương lai và Bob quá khứ cùng một lúc. Nhưng hắn không biết rằng tại mốc thời gian này, quái vật cua sẽ xuất hiện và vì thế Bob độc ác đã bị quái vật cua bắt đi. Bob lăn người rồi la lớn video game. Dòng British xuất hiện
Và đó là tóm tắt nội dung của No Time to Explain. Phần tóm tắt này đã được lược bỏ vài tình huống không cần thiết. Còn bây giờ chúng ta hãy đến với phần phân tích các thông tin và tìm hiểu xem chuyện gì để xảy ra trong No Time to Explain. Sau đây mình sẽ giải thích vài cụm từ dễ gây khó hiểu trong quá trình phân tích. Đầu tiên là vũ trụ cơ bản, chính là vũ trụ ban đầu nơi mà chúng ta thấy Bob đang quẩy trong nhà. Thứ hai sẽ là vũ trụ song song, ý nói là một loạt những vũ trụ tồn tại cùng với vũ trụ cơ bản. Thứ ba là dòng thời gian thay thế, còn một cách gọi khác là vũ trụ rẽ nhánh. Khi một sự kiện quan trọng xảy ra khiến dòng thời gian không thể tiếp tục, dòng thời gian này ngay thời điểm đó sẽ rẽ nhánh và tạo ra một tương lai mới hoạt động dựa theo sự kiện quan trọng đó. Lấy ví dụ, ta có nhân vật A và dòng thời gian X. Ngay tại thời điểm này, A đậu đại học và tiếp đến tương lai cậu trở thành bác học. Nhân vật bác học A tương lai quyết định trở về quá khứ để ngăn chặn việc A đậu đại học, và việc A rớt đại học đã rẽ nhánh vũ trụ và tạo ra một dòng thời gian thay thế khiến A trở thành kỹ sư. Điều đặc biệt là khi bác học A trở về tương lai thì vẫn là bác học, vì cậu trở lại tương lai của dòng thời gian ban đầu chứ không phải là dòng thời gian thay thế. Dựa vào tóm tắt trên, chúng ta nhận ra có 3 Bob chính cho câu chuyện, đó là Bob tương lai áo đỏ và Bob độc ác. Đây là 3 đứa đã làm đảo lộn tùm lum dòng thời gian và tạo ra vô số các dòng thời gian thay thế khác. Dựa theo trailer của trò chơi, ta sẽ hiểu rằng bối cảnh của trò chơi được đặt vào một vũ trụ nơi trái đất bị xâm chiếm bởi một giống loài robot ngoài hành tinh. Mẹ của Bob bị bắt đi, con người phải xuống lòng đất để sinh sống. Tại đó, Bob là đội trưởng của quân kháng chiến. Do sở hữu sức mạnh từ khẩu súng laser, quân kháng chiến đã lên một kế hoạch táo bạo là sẽ gửi Bob về quá khứ để ngăn chặn sự trỗi dậy của quân đoàn quái vật robot. Sau khi nghiên cứu thành công công nghệ du hành thời gian, Bob mặc bộ đồ đỏ và thực hiện sứ mệnh quay ngược thời gian. Khi đến nơi, cậu gặp lại chính mình, và đó cũng chính là Bob mà chúng ta điều khiển. Và trong tình tiết của game, ta biết rằng quân đoàn robot này được tạo ra bởi Bob độc ác. Nhưng Bob độc ác sinh ra là do Bob vô tình tạo ra, và để sự việc vô tình đó xảy ra chính là do Bob tương lai đã đến gặp Bob. Những điều trên cho ta manh mối khẳng định rằng hành động quay về quá khứ của Bob tương lai ngay từ đầu là nguyên nhân chính dẫn đến việc Bob độc ác sinh ra và trái đất bị xâm chiếm. Bây giờ chúng ta sẽ trở lại với trò chơi và đề cập đến những vũ trụ tồn tại trong trò chơi. Chúng ta có vũ trụ cơ bản là nơi Bob và Bob tương lai sinh sống. Vũ trụ máy móc, thật ra đây không phải là một vũ trụ riêng lẻ mà chính là tương lai xa hơn của vũ trụ cơ bản. Đây là lúc trái đất bị xâm chiếm hoàn toàn bởi đội quân quái vật robot, chúng biến con người thành robot. Đó là lý do tại sao Bob máy móc tồn tại. Đồng thời, đây cũng là thời điểm Bob độc ác được sinh ra. Xe lâu đài sử dụng công nghệ du hành thời gian và đưa quân đoàn quái vật robot có sẵn tại đây đi phá hoại những vũ trụ khác. Vũ trụ thứ hai là vũ trụ song song, không khác gì vũ trụ cơ bản. Ở đây tồn tại Bob nổi tiếng và Bob tương lai áo xanh dương. Từ vũ trụ này, ta sẽ hiểu ra những Bob mặc áo màu khác nhau đều đến từ các vũ trụ song song khác nhau, còn vũ trụ bánh kẹo và vũ trụ gây mạc, nhưng chúng không quan trọng lắm. Và giờ mình sẽ vẽ dòng thời gian của Bob mà chúng ta điều khiển. Đây là thời điểm Bob đang quẩy trong nhà và gặp Bob tương lai áo đỏ. Sau khi cứu được Bob áo đỏ khỏi quái vật cua, Bob du hành đến vũ trụ song song để giải cứu Bob áo xanh dương. Tại thời điểm này, Bob đã lên con tàu bay, và con tàu này đã dịch chuyển trở lại vũ trụ cơ bản để đón quái vật cua. Ngay lúc thời điểm mà Bob đang bắn lõi năng lượng thì bên ngoài cũng có một Bob khác đang phá hủy những động cơ. Bob bên ngoài này cũng chính là Bob, nhưng là trong thời điểm cậu đang giải cứu Bob áo đỏ. Còn người trong con tàu bay là Bob đang giải cứu Bob áo xanh dương. Sau đó, Bob được du hành đến tương lai. Tương lai này xa hơn cả tương lai của Bob áo đỏ. Rồi tại đây, Bob đã tạo ra Bob độc ác. Bob bị nhốt và được Bob áo đỏ và Bob máy móc dịch chuyển đến vũ trụ song song của Bob áo xanh lá. Rồi Bob áo đỏ trở lại và đưa Bob trở về quá khứ xa hơn để chữa tiểu đường. Sau khi chữa xong và chiến đấu với Bob độc ác thì Bob trở lại tương lai và nhập bọn với các Bob ở những vũ trụ và thời điểm khác nhau, lên kế hoạch tiêu diệt Bob độc ác. Và trận chiến với Bob độc ác sau khi nhảy qua rất nhiều vũ trụ và thời điểm khác nhau thì kết thúc tại điểm bắt đầu. Bây giờ sẽ đến dòng thời gian của Bob tương lai áo đỏ. Bắt đầu khởi hành từ tương lai về quá khứ để gặp Bob, sau đó bị bắt, được giải cứu rồi bất tỉnh. Bob áo đỏ sau khi tỉnh dậy thì tìm Bob và được Bob máy móc đưa đến tương lai xa hơn. Ở đây Bob áo đỏ bị bắt tiếp, nhưng sau đó cậu lại phải giải cứu ngược lại Bob và đem Bob đến vũ trụ song song của Bob áo xanh lá. Rồi Bob áo đỏ giải cứu Bob áo xanh lá và du hành đến các vũ trụ song song khác để giải cứu những Bob khác và tập hợp lại ở tương lai xa hơn. Dòng thời gian của Bob áo đỏ kết thúc tại thời điểm này. Giờ sẽ là dòng thời gian của Bob độc ác. Khởi đầu ngay tại tương lai xa hơn. Tại thời điểm này, hắn đã cho những con quái vật máy móc quay ngược quá khứ để xâm chiếm trái đất. Hắn còn du hành qua những vũ trụ khác để quậy phá và đặc biệt trở lại quá khứ xa hơn để giết Bob. Cuối cùng thì hắn bị con cua quái vật bắt ngay tại thời điểm mà Bob gặp được Bob tương lai. Trước sự kiện Bob độc ác bị bắt đi, hắn đã giết Bob tương lai áo đỏ và Bob. Đây chính là điểm mấu chốt tạo ra dòng thời gian thay thế. Nói cách khác là sau sự kiện này, vũ trụ cơ bản đã rẽ nhánh.
và tạo ra một vũ trụ song song mới nơi Bob không còn tồn tại. Nhưng trái đất ở vũ trụ này vẫn bị xâm chiếm vì những con robot không đến từ vũ trụ này, nó đến từ vũ trụ cơ bản. Theo mình thấy thì No Time to Explain không phải là một trò chơi mang cốt truyện rõ ràng, và vì nó sử dụng triết du hành thời gian tạo ra dòng thời gian thay thế, nên mọi thứ đều có thể xảy ra. Nhưng nhà phát triển cũng hiểu rõ rằng cho dù họ có thể tạo ra vô số các dòng thời gian thay thế, thì để có một dòng thời gian sạch sẽ và đơn giản nhất thì ba thằng Bob này phải chết. Nói đơn giản cho các bạn dễ hiểu là Bob độc ác chỉ có một, và hắn đã dẫn đội quân robot đi phá hủy các trái đất ở vũ trụ khác. Tuy hắn đã bị con cua máy bắt đi, nhưng những vũ trụ từng bị xâm chiếm thì vẫn bị xâm chiếm như thường, không có gì thay đổi cả. Còn những vũ trụ khác chưa bị xâm chiếm thì sẽ an toàn, vì lúc này không còn Bob độc ác nên hắn sẽ không thể gửi robot đến các vũ trụ đó nữa. Theo giả thiết của mình, trong đoạn cuối khi Bob hợp thể la lên video game, đó cũng chính là lời nhắc của nhà phát triển rằng cho dù có chuyện gì xảy ra trong No Time to Explain, bao nhiêu vũ trụ hoặc dòng thời gian được tạo ra hoặc trái đất bị xâm chiếm, thì cuối cùng đây cũng chỉ là một trò chơi, nên đừng suy nghĩ quá nhiều mà hãy tận hưởng nó. Suy cho cùng, như nhà phát triển đã nói ở vũ trụ game art, game chính là nghệ thuật, mà nghệ thuật là để thưởng thức. Nhiều lúc sẽ rất khó hiểu, nhiều lúc nghệ thuật cho ta những câu hỏi, nhiều khi là những câu trả lời hoặc những suy nghĩ về cuộc sống, về con người. Đó là những gì mà trò chơi đem đến cho chúng ta. Nhà phát triển còn cà khịa rằng những tập đoàn lớn chính là nguyên nhân gây khó khăn cho những doanh nghiệp vừa và nhỏ trong lĩnh vực game. Số 99% thể hiện rằng bằng những hành động giảm giá game, những tập đoàn phân phối lớn đã gia tăng được chỉ số bán hàng. Nhưng khi về tay những nhà phát triển game, con số đó không lớn. Đối với những nhà phát triển game lớn thì đó không phải là vấn đề, nhưng với những nhà phát triển game nhỏ thì việc sản phẩm của họ không đem lại lợi nhuận như mong muốn, vừa kìm hãm sự phát triển của họ, vừa khiến cho những nhà phát triển tài năng không thể tiếp tục tạo ra những tựa game mới mẻ và mang tính nghệ thuật. Và đó là giả thiết của phân tích game về cốt truyện của tựa game No Time to Explain. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn hãy comment ngay phía dưới nhé. Và hãy nhớ những gì mình nói trong video chỉ là giả thiết thôi. Đừng quên để lại một like, share và theo dõi phân tích game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.